Tắm sạch hôm qua thì hái thanh long thôi lắm, bẩn lắm. Nặng cái cay của mình này nữa. Anh quả mập ơi, đi ai bỏ đi đâu mà coi đây. Wow, khô quá này. Mập ơi, nhà nó cái núi nó buồn. không tài nó đi không. Quặn mới thôi. Con mèo kìa, meo meo kìa.
chạy đâu, chạy đâu ấy. Wow. Ơi.
Đây quả này mới ngon đấy, đây. Quả đấy hết ý. Dưới tới nhiều lắm, giống ở nhà mà mua. Quả trong không thích à? Quả trong ấy, quả. Này cũng 2,5 cân. À,มันเป็นๆนะวะแบบนี้เนี่ยพวกมึงมาแทงđi mẹ anh kìa đi mua bán ra bán với khó lấy hết cho em lấy hết 10.000 thôi nhá. Ông hỏi đi xong 200 tứ hết. Con này lâu kia coi ơi ăn quả cầm đây. Kia, bên kia các bạn. Đấy.
Nước xỉn. Đây ạ. Ba xong rồi. Chạy đi đâu, tắm lá Bình ơi. Thấy không mập? Tắm không? Không có tắm không? À, im được chưa? Yeah. Đây đâu, tắm xong rồi đi đi. Tắm xong rồi đi. Sao? Nào. Tắm mà sạch hôm qua đi hái thanh long hôi lắm, bẩn lắm. Không không? Làm xong là ngủ ngon ngay mà kìa. Không rồi, khô rau khô sẽ không. Mấy con đi chơi đi. Ngon hả? Wow. Con chọn cái nào đây? Cái nào là cái nào? Con chọn cái Chờ tí quả cam này. Tất cả thanh long. nha. Một nhiều. Cả cái thạch một nhiều. Nhiều quá. Cả con cùng chết. Đấy. Nào mẹ lại biết này. Thế hay. Hình cam đâu? À. Hình màu. Nhâm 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 nhâm. Ngon không? Ngon không? Ngon không? Ok. Mẹ nấu giỏi không? Đó. Ngon nào? Cái cao. Thơm nhỉ con nhỉ?